Rồi nay có cái cây quạt tháp này ha. Cây quạt này mấy năm trước cũng thịnh hành lắm nè. Lại có đồ sửa tiếp. Thì hiện tại là bật nguồn lên đó, mấy bạn nghe tiếp không nè, bật lại nè, nghe nha, đó nghĩa là có điện vô nhưng mà bấm không ăn gì hết. Rồi hy vọng nó chỉ hư cái mạch thôi. Rồi mình đã tháo bung ra hết ha cho mấy bạn xem đây. Thì mình cũng cần tìm hiểu coi là cái motor quạt như là cái motor đảo nó có bao nhiêu dây ha, rồi nó có bao nhiêu tốc độ, chức năng của từng dây là gì. Mình hiểu rõ thì ví dụ như cái mạch có vấn đề gì thì mình có thể mình độ chế, mình nấu tắt cho nó chạy được ha. Rồi ở đây nè, mớ dây này là vô cái motor quạt nè. Ở đây mình đếm nó có 6 cọng dây, thì 2 cọng dây vô tụ, thì còn lại 4 dây thì nó sẽ là tốc độ nha. Trước mắt mình thấy là nó có 4 tốc độ. Rồi ở đây thì mình có 2 dây này là mình đoán là 2 dây nguồn 220 vô nha. 2 dây này là nó sẽ thông với lại cái phích cắm này nè, đó là 2 cái dây mập đó. Rồi ở đây mình còn lại 4 sợi dây này là 4 sợi dây vô cái motor đảo, thì 4 sợi, 2 sợi nó vô tụ, còn lại 2 sợi là để đảo chiều quay, đảo trái đảo phải thì cấp điện ngược thôi. Rồi đây là cái motor đảo nè. Đó, cái motor đảo nó có một cái bánh răng, nó xuống dưới đây nó xoay thì nó sẽ làm xoay cái quạt ha. Rồi ở đây mình sẽ thấy nó có một con cảm biến gốc. Đây ha, nó có cái mạch, nó có con cảm biến gốc đây. Đó. Thì vòng vòng trên cái bánh răng này nó sẽ có một cái cửa. Rồi ở đây mình sẽ thấy một cái cửa đây. Cái cửa này nó khi mà nó quét qua bên cái cảm biến đó thì nó sẽ phản hồi về cái dây này ha. Đó. Nó phản hồi về cái dây này. Dây này thường nó có 3 sợi, một sợi âm, một sợi dương và một sợi dây phản hồi tín hiệu về ha, để nó biết được cái góc chính xác, góc 0 độ đó là đang nằm đâu. Rồi cơ bản nó là vậy. Bây giờ mình sẽ vẽ cái sơ đồ điện của cái motor quạt và motor đảo, rồi mình sẽ chỉ cho mấy bạn một chút ha. Rồi đây là cái sơ đồ điện của cái phần quạt. Thì ban đầu mình nói là cái quạt nó có 4 tốc độ, thì nó sẽ tương ứng với lại 4 cọng dây này ha. Đó. Thì ban đầu nó sẽ có một dây AC sẵn đi vô dây xám nè. Vô dây xám ha. Dây xám này nó sẽ đi qua cái tụ. Ở đây nó sẽ có 2 cái tụ có giá trị khác nhau ha. Một cái là 1 và một cái là 1.5. Thì lý do tại sao ở đây nó có 2 cái tụ thì thực tế là cây quạt này nó sẽ có 8 tốc độ. Một dây như vậy là tương ứng có 2 tốc độ nha. Ví dụ ban đầu á, dây đỏ đi, vì mình nói dây đỏ trước đi. Dây đỏ ban đầu ở đây nó có một cái tiếp điểm thường nóng, thì nó sẽ đi qua cái tụ 1.5 rồi nó về lại. Thì lúc này nó sẽ chạy tốc độ nhanh, dây đỏ nó chạy tốc độ nhanh. Rồi khi mà mình bấm điều khiển tăng lên số 2 đi, thì lúc này cái tiếp điểm này nó sẽ chuyển qua cái chân NO này ha, thì nó sẽ đi qua con tụ 1.0. Thì lúc này dây đỏ nó sẽ chạy tốc độ chậm hơn chút, tương tự với lại các dây tốc độ còn lại, thì nó cũng đi qua 2 con tụ, chuyển qua chuyển lại, thì coi như là một cọng dây như vậy nó sẽ có 2 tốc độ, thì coi như tổng cộng nó sẽ có 8 tốc độ đối với cây quạt này ha. Rồi bây giờ mình nói tới cái phần cái motor đảo ha, đảo trái đảo phải đó, thì nó có 4 dây. Thì dây tím với dây vàng đó, nó chập lại nhau thì một đường nguồn AC 220 nó vào sẵn. 2 dây
dây còn lại nó sẽ vô cái tụ. Thì nó có một cái dây AC còn lại, ví dụ như nó chạy về phía bên tay trái đi, thì cái dây còn lại nó sẽ đóng cái tiếp điểm này, nó cấp cái điện 220 ở dây còn lại ha, vô cái dây này thì motor nó sẽ chạy về hướng bên trái. Còn khi mà nó chạy về bên phải thì nó sẽ ngắt cái điểm này ra, nó sẽ đóng cái tiếp điểm này, nó sẽ cấp điện vô cái dây này, thì motor lúc này nó sẽ chạy về hướng bên phải ha. Đó thì là coi như mình nói xong về cái quạt và cái đảo. Thì bây giờ những cái tiếp điểm này nó sẽ đóng qua, nó sử dụng con chi ắc để nó đóng ha. Thì ở đây mình sẽ có hai mã chi ắc là 97A6 dùng cho quạt, và 97A8 là dùng cho cái motor đảo. Ngoài ra thì nó có thêm hai con transistor, hai kênh nữa ha, một con NPN và một con BNB ha. Đó thì cái con chi ắc này một dây là nó có dây AC vô sẵn rồi. Khi mà có dòng kích từ phía xử lý thì nó sẽ thông từ con T1 này xuống T2 ha. Cái T2 là tương ứng với lại cái tốc độ đó. Đấy, nó tương ứng với lại cái đường đi vô đây nè. Nó thông với dây đỏ, hoặc là nó thông với dây trắng, hoặc là thông với dây xanh biển, hoặc là thông với dây nâu, tùy theo cái tốc độ thì con xử lý nó kích xuống ha. Rồi cái motor đảo này cũng vậy, nó cũng có hai cái con chi ắc để nó đảo chiều trái phải cho cái motor đảo. Rồi ví dụ mà trong trường hợp mà cái mạch điều khiển nó bị hư thì mình có thể mình đấu chạy trực tiếp, dựa theo cái sơ đồ này mình có thể đấu chạy trực tiếp được, hoặc mình có thể lập trình Arduino để mình tái sử dụng được những cái con chi ắc này, mình kích nó để chạy được nhiều tốc độ và đảo ha. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu coi là cái mạch điện này nó bị hư cái gì và có thể sửa được hay không. Ok. Rồi đây là cái mạch của nó nha. Thì trước đó thì mình đã, để tránh mất thời gian thì mình đã cô lập và chạy trực tiếp cái phần motor quạt và motor đảo. Thì hai cái đó nó chạy rất là tốt. Giờ vấn đề còn lại là nằm trên cái mạch thôi. Đầu tiên ở đây nó có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, có 7 cái nút. Thì mình đã tháo hết 3 cái rồi. Hầu như là 7 cái là nó hư hết, không có cái nào lên cả. Cái này thì mình mới sửa nè, thì xài được này nè. Còn mấy cái này coi như là hư hết rồi. Đây mình đo thử nha. Rồi như cái giữa là cái nút on off nè, là mình sửa rồi nè. Mình bấm thử nè, thấy không? Nó thông. Rồi mấy cái nút này thì hư hết, nó không có tác dụng gì hết ha. Đây cũng vậy. Đó, cái này lúc ăn lúc không nè, cái này lúc được lúc không nè, cái này thì liệt luôn. Rồi đầu tiên là dàn nút này là banh chành hết, hư hết. Rồi ở đây mình thấy sẽ có một dàn cái con chi ắc để thay đổi tốc độ quạt. Thì ở đây có hai con này là hai con để cấp điện đảo cho cái motor đảo nè, nó qua cái tụ. Thì ở đây mình đo một dàn chi ắc này là mình thấy nó cũng chạm hết luôn. Như đây là cái hai chân này là chân T1 và chân T2 của con chi ắc nè. Bình thường nó sẽ không có được lên kim, mà hiện tại là nó chạm nó lên kim nè. Đó, lên nè, ngược lại nè, cũng lên luôn. Con này cũng lên luôn, ngược lại không lên. Con này sao? Con này không lên nè, không lên nè. Con này là còn tốt nè, con này lên nè, ngược lại cũng lên nè. Đó, ngược lại cũng lên kim luôn. Nói chung là dàn chi ắc này là thấy còn có mỗi con là còn tốt rồi, còn lại là nó bị rò hết trơn rồi. Bây giờ để bảo đảm thì mình sẽ tháo một dàn ra, mình đo lại ở phía ngoài cho nó chắc ăn. Nhiều khi trong mạch nó có vấn đề, nó có thông này thông kia. Rồi bây giờ mình sẽ xả ra để mình kiểm tra bên ngoài coi nó như thế nào ha.
Ok, các bạn đợi một chút. Rồi sau khi mình kiểm tra thì phát hiện ra là hai cái con chi ắc này nè, hai con chi ắc điều khiển cái motor đảo á, nó bị rò. Còn lại những con khác thì nó tốt hơn. Tại do những cái con chi ắc á, nó có một chân nó kết nối chung với nhau, ra sẵn cái nguồn AC, thì chỉ cần một con chạm hoặc là rò trong mạch thì nó cũng ảnh hưởng khi mình đo kiểm trên mặt. Thì tốt nhất là mình xả ra ngoài mình đo là chắc ăn nhất. Rồi coi như là hư hai con này. Rồi hiện tại ở nhà mình không có hai con như thế này để mình thay thế, thành ra mình sẽ lấy hai con ở phía phần tốc độ, coi như mình hy sinh một tốc độ và một cái con dùng để kích cái ion, coi như mình bỏ chức năng ion luôn. Rồi coi như hy sinh một tốc độ, một dây tốc độ và một cái con kích ion là mình có được hai con. Sau đó mình gắn vô. Những cái nút này thì mình đã khui ra, mình vệ sinh, mình cạo sạch những cái ten trong đó ha, rồi mình dán keo lại, chứ cũng không có tay mới ở nhà cũng không có. Rồi hiện tại thì mình thay luôn hai cái tủ mới cho nó luôn, mấy cái tủ kia cũ quá rồi, cái chỉ số nó cũng không còn chính xác nữa. Rồi bây giờ mình test cho thử nha. Bây giờ mình bật điện lên đó. Nút on đây. Quạt chạy rồi ha. Bây giờ mình tăng tốc độ nè. Số 5 ha. Bây giờ do mình là lấy bớt cái con chi ắc rồi thì coi như là cái tốc độ số 7 số 8 không còn nữa. Bây giờ mình bấm nè, số 6 nè, số 7 nè. Đó, cái quạt có đứng hay không? Coi như tốc độ 7 8 là coi như là không sử dụng được. Ok, giờ mình giảm tốc độ lại, đây nút giảm đó. Rồi giờ mình nút đảo nha. Nút đảo đây. Đó, đảo 60 độ. Rồi video mình kết thúc ở đây nha. Coi như mình đã sửa xong cái mạch cho cái quạt tháp này rồi. Rồi cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Bye bye.